Xin chào các bạn. Hôm nay công ty mình xin giới thiệu với các bạn sản phẩm âm ly còi hú AS920, chuyên sử dụng cho các loại xe ưu tiên ha. Thì bộ âm ly này sẽ sử dụng nguồn 12V trực tiếp từ xe, chỉ nguồn 12V thôi nha. Thì chọn bộ sản phẩm cho chúng ta sẽ được bao gồm một cái âm ly. Loại này là sử dụng remote không dây. Mình sẽ điều khiển các kiểu tiếng trên cái remote này. Một bộ sẽ được có một bộ âm ly, một remote và cốc sạc. Đầu tẩu này sạc cho sạc pin cho cái remote của mình ha, và các phụ kiện khác như dây nối, đầu sạc và dây đèn. Nếu mà mình cần sử dụng thêm điện trực tiếp đang có sẵn ở xe thì mình sẽ nối ở cái dây này nha. Thì cái bộ âm ly này chúng ta bên ngoài nó sẽ sử dụng khung vỏ hoàn toàn là bằng nhôm nha, bằng nhôm tản nhiệt tốt nha. Thì ở đây sẽ có các đầu là nối dây, thì chân nó của cái nào nó sẽ vừa cái đấy thôi, nên các bạn sẽ không lo là mình sẽ nối lộn. Phía trên này đây là dây anten để kết nối với lại cái remote không dây này, điều khiển các kiểu tiếng. Thì trên ở cái remote này nó sẽ cho chúng ta được khoảng 7 kiểu tiếng nha, 7 kiểu tiếng khác nhau, và một kiểu auto là tự động hú thay đổi các kiểu tiếng luân phiên. Nút này là nút để tắt, mà khi mà chúng ta chọn cái kiểu tiếng mà chúng ta không muốn kêu nữa thì chúng ta sẽ tắt ở cái nút này. Nút nguồn để bật tắt. Hai nút sử dụng để bật tắt đèn khi mà chúng ta nối dây vào cái cổng đèn bên này. Âm ly chúng ta có luôn cầu chì để bảo vệ khi mà có sự cố đoạn mạch thì nó sẽ đứt cái cầu chì này, nó không làm hư hại đến thiết bị của chúng ta nha. Bây giờ mình sẽ test thử cái âm ly này chung với loa để các bạn hình dung được cái kiểu âm thanh nha. Loa này âm ly này sử dụng trực tiếp là 12V, cho ra công suất là 200W luôn, chuyên sử dụng cho các loại còi 200W. Đây, mình đã nối dây xong. Thì ở đây mình đang sử dụng là bộ âm ly AS920 và còi hú là C200TT nha, còi hú tròn màu trắng. Thì khi mà chúng ta nối xong xuôi rồi cần sử dụng thì ở đây nó sẽ có một cái công tắc này. Mình sẽ bật cái công tắc của cái âm ly này lên nha. Phần remote của chúng ta là sạc pin không dây. Thì khi mà được liên kết với là âm ly rồi thì ở trên remote chúng ta cũng sẽ có một cái công tắc là nút on off. Thì khi sử dụng chúng ta sẽ nhấn giữ cái nút này để bật cái remote lên cho nó hoạt động nha. Khi mà chúng ta bật lên remote nó sẽ sáng và âm thanh là còi hú sẽ phát ra. Thì ở trên đây nó sẽ có nút kiểu âm thanh khác nhau, chúng ta sử dụng chúng ta sẽ chọn. Bây giờ mình sẽ nhấn thử cho các bạn. Âm thanh rất là lớn ha. Thì ở đây nó sẽ có một cái nút là nút tắt cái âm thanh, tắt cái tiếng. Khi mà chúng ta chọn các kiểu tiếng nó kêu thì chúng ta sẽ dùng nút này, không xài thì chúng ta sẽ dùng nút này để tắt đi. Âm thanh hơi lớn thì để mình bịt cái loa lại rồi mình test cho các bạn. Các bạn thông cảm nha, cái âm thanh này rất là lớn nên mình test cho các bạn thì mình không có thể mà để cho nó to quá chịu không có được, thì mình phải bịt bớt lại. Thì bây giờ mình sẽ thử tiếp cho các bạn các kiểu tiếng khác nhau nha. Nút thứ hai này, nút thứ ba này, khi mà chúng ta không muốn nó kêu nữa chúng ta sẽ nhấn cái nút tắt loa này. Ở đây chúng ta sẽ có một cái nút auto, nút này thì khi chúng ta nhấn thì nó sẽ kêu hết toàn bộ các kiểu tiếng ở trên này, cứ hết một kiểu tiếng nó sẽ tự thay đổi nha. Nó sẽ thay đổi liên tục. Ở đây chúng ta sẽ có một cái nút là RIO, RIO. Thì cái nút này nó sẽ làm khi mình nhấn nó sẽ thay đổi là độ trầm bổng. Thì nếu mà ở đây nó đang là kiểu cao này, thì khi chúng ta nhấn cái nút này nó sẽ thay đổi cái tiếng của chúng ta xuống là kiểu trầm. Còn bên này là nút sử dụng cho bóng đèn. Khi mà chúng ta nối dây đèn vào thì chúng ta sẽ sử dụng hai nút này để bật tắt đèn trên xe chúng ta có sẵn ha. Cảm ơn các bạn đã xem qua cái sản phẩm của công ty. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào một sản phẩm khác.